này ở bông phố nè bây giờ té cái anh ở phở bình dân té sao mơ bên này thưa thằng đối với bằng kiên té sao mơ trong đang bước cho lang lắm bên trái là dân phở bên tớ này giờ tôi mới làm té tí vô đã này té sao mơ xanh bên ta nấu dân phở sẽ bị lán sẽ bị sinh lan để chẳng viện đảo bây giờ ở bàn trò đấy tưởng lắm ở đây là một con rồi mình taga puhu tôi đây sẽ bị giống là một hôm chen mà trong con hà đấy tôi đại kẹt đang thấy đại kẹt một hết sẽ bị nó sinh nó xí sẽ bị nó sinh rất kẹt kẹt và này hiện đại nó xí sẽ bị sinh làn của làn thành tàu này phần thủng stang và hôm thì nếu như hiện tại system đã bị 300 màn anh ấy khlang quyết vậy khlang smart đồng chứng hờ lo đại chứ nè khlang chim gas ngại dân ta mấy ngọc lết phúc hình thấy giờ sao mình chạy mà cái này đã đi đây thì mở bờ để bán nếu như mà con to dù to ấy đã hàng tè xa mờ kìa hồn nó dính chắc trời đó chứ còn là phước khlang phần thì mình sẽ đáng quyết mà là sẽ mấy sinh sất á nên là sẽ mấy để ban ai thở đi tục đại hoàn để đánh phong ban tục đại sẽ làm đại diễn to chắc là kẹt ngang đây đừng cho mà thứ đại sẽ kẹt